Let's pray. Dear Heavenly Father, thank you for leading our Bible study today. Ôi ba kan patia nin thun nga kan dia tom kho nak dinga chang cha na kan mek thang cha kan lo min kan kan thang cha. Amen. I pray that God's grace in Myanmar will be with you. Ôi ba na vel ngai na la thil ti kho nak kha ko ram tunga dung da to se ti tunga cha kan chom. Amen. Please guide people of Myanmar. Ko ram tungi mi dia te na jong nam ma bek na lam khoi ko na. Amen. Blessing in the name of Christ in Myanmar. Yesu Christ mi den ko ram tunga thachua na ka pe. Amen. Please guide the people of Myanmar. Ko ram tunga har sat na atong mi dia te na jong lam khoi na la ti ko na. Amen. To all those who are experiencing many hardships in Myanmar. Mitam bi har sat na lung thek na thai chet na an tong ni thi lo na tiang an tom tu bia te dong tu nang ma chon na ne ti ko na se pha ka cham. Amen. God's comfort and the blessings be with you. Many Myanmar be freed from military laws as soon as possible. Orang cuma mi kita boy pa rata puk nak cuma mi dia tin ha dong le har sat na atong mi dia tin ha dong lam khui na lo tin ha lo arau thana dai na an ko na kan dengan ha kan cham. Amen. Please guide us so that we can all return to our normal lives. Nên chun nia dai dong dia te nang ma lam khui na thong kan kai di ko na kan ta jing tu an hal. Sleeping in the mountains and living a difficult life. Have pity on Myanmar. Many people, our Lord be with us. Chúng ta đang har sat na tam tu atong mi na ngai chen na atong mi dia te na dong he nang ma na pin na la lam khui ko na ke na sina dang ka kan hal. Many coronavirus difficult in Myanmar. Please help us in Christ. Har sat na tam tu atong mi ko rom chunga mi dia te na dong boy pa nang ma tu pin ha ko. Remember Pastor Paul's and the young people. Be with us by the blessing of our Lord in Christ. Pastor Paul akhale di lak na dong nang ma Yesu Christ min thachua na ka be ta. Amen. I pray in the name of our Lord Christ. Amen. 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 Hallelujah. Thank you for study Bible with me this morning. Nin kun dong ke ma he Bible dong kata chong pi dingin kim tu nak nam nei cha nam di lak tu ma lum nak tam pi kanai. Amen. You are blessed in the name of the Lord Jesus Christ. Kan boy pa Yesu Christ min nam di lak ka sa chola kan be ta. Amen. If you believe in Christ, you will go to heaven. Nên tu na Yesu Christ ka nang ma dong ni na chau hang ni na pom ma chom phade na kala. Everyone calls on the name of the Lord will be saved. Trong Bible ni, boy pa Yesu Christ ti aaw mi pok na cho, chúng ta đừng làm người dia. Remember, Lord means not Jesus. Lord means the Spirit Christ. Chúng ta đừng thiên lao với tâm phục can chết tầng là sao? Boy pa ti bi hao ta se, Yesu si mo? Boy pa kan ti bi cho. Many people go to church every Sunday. Lord means Jesus, Jesus Lord, Lord Jesus. They do not know meaning. If you want to go to heaven, we have to meet the Lord Christ.
Nên chúng ta phải chúng ta cần dụ Giêsu cái siêu en hào là cho khi là nên chúng ta cần tận ở cái cần tụ ở her. How can you meet the Christ? Chúng ta sẽ chúng Giêsu chúng ta sẽ chúng ta cần tụ khó là chúng ta cần tụ khó là khi cho We will study Bible through we will meet the Christ. Nên chúng ta Bible chôn là Bible rin là Bible lúc là thông lòng nên cần coi mi khi cho cần tụ khó là. Amen. Everyone wants to live well. Mi áo bộ nuông tê nung gần thăng long tê gần tách tê nung là đúng bảo để chôn. But why do diseases come in and the poverty comes in? Tuy thì sẽ còn làm căn lũ đi còn làm gì đó đã hấp sắc đặc là lúc nó thệ đặc là lấy chết đặc như thế ông thùng này. This is because we live without solving the matter of sin, which is all the self, body of sin, body of death. Chú dây đó là xin đi sẽ chôn nền thường này á, đặt sa xuôi na cầu kẹt xuôi na bía để hẹn căn luôn đi, căn giúp đi chú khi nào chú sẽ lâu in Giêsu lo sẽ lo sẽ. We are going to Romans 3:10, please read. Romans 3:10. Roman 3:10, không có. Kasihangi adingi ahabon ang umlaw. 3:10, chất thiêng ní ading ní ahao mất ăn lo, amen. Romans 3:10 says that there is no one righteous. Everyone is a sinner in other words. Nên chúng ta phun đằng chim sẻ chôn, Roman bắt thùng hà này chôn, mi dây bắt bị thà luôn đó, mi đi ngừng lo atidu lạc chôn, mi bia te anh xuôi đi tên nào thế. Why do diseases come in and the poverty comes in? Dây Roman đã nên chúng ta căn đủ hàng gì mà căn này khó lâu, căn đủ hàng gì mà căn hùng khó lâu, thì đã chôn. This is because we live without solving the matter of sin, which is Romans 3:10 all the self. Chú dây Roman đã xin thì sẽ thành căn tí là thế, Roman bắt thùng bắt hà Roman thằng căn gì chú dây đã xin thì sẽ chôn. Chú hấp sắc nạp về cái ala khâu chú đình tắc tắc căn hùng đầu đồ sẽ. There is no one righteous, everyone is a sinner in other words. Chú ta chúng mình thà mình ăn lâu thì chim tu bị chú đang lấy chim tu bị đã sẽ mi bia để ăn xuôi đi cái nạp sẽ tỏ. We are going to Romans 23. Kasihangi dito kaso dito ko kasi sumpah kakambao dito ko. Amen. Romans 3:23. This is the sin, the body of sin. Nên chúng ta hiện tại chim tu bị chú ra mi bia để ăn xuôi đi chơi cô thì chim mi để là sẽ tắc sẽ xuôi nạp câu kẹt xuôi nạp sẽ. Romans 3:23 sin, disease, poverty, and the curse came into all mankind. Chúng ta chúng hi xuôi nạp rồi mà câu kẹt xuôi nạp rồi hành mi bia để xin na xuôi nạp hồng đi chú rồi á căn đi là cái dây ta cầm bao bắt chia xung quanh nạp cầm bao đi. We need to solve this matter of sin to escape from disease, poverty, and the curse. Chúng ta hi ruộng anh phải đến chúng ta hi ruộng anh cần đi là cái phát sát nạp lại lung thạch nạp lẽ cho trong việc nạp hàng đầu tiên thì cần chúng ta lưu ý nên chúng ta lung động nạp thằng nạp đây là cần hụt phần nạp sẽ cho. We are going to Galatians 3:10. Galatians 3:10. Nói bia rút bông chân đi chỗ chết sẹp nạp tàng ốm lấy cha kia chắc thiền đi nói bia cháu chung tiền mỹ ăn thích là cái du dung ra lồng đi chỗ phát thiền đi chết sẹp mà thế. We need to solve this matter of sin to escape from disease, poverty, and the curse. Chúng ta sẽ đến chỗ này hình thiên bia thì đâu là nói về rút tiền mỹ phốc là cho hấp sắc nạc lẽ ngắt mấy chết nạc luôn một thạch nạc em vượt khó sẽ lọc.
Yeah, we are going to Romans 3:13. Sorry, Galatians 3:13. Giờ chân Galatians trên khung nạp thằng nó sẽ Simon sẽ nó bia ní chua bì chia sẻ nạp chung khăn khi ní akan thật rằng chú akan thật nạp chỗ cái ní chia sẻ mình cho nạp khăn sĩ chia sẻ ní hông chân chú ta thiền ní thiên cùng trong ní thái lý bộ chỗ bắt thiền chia sẻ ní anh sĩ trả khăn sĩ. If we want to go to heaven, we have to meet Christ. Chúng ta rất là chúng ta hiện làm là chúng ta sẽ nói bia đi chua vì mình chết sắp là chúng ta sẽ khi đi cho akan tak ati bentuk ban cuma kai dua cho khi akan tahu hao. Galatians 3:13 says that there is no one righteous, everyone is a sinner in other words. Chúng ta rất hiện làm là Galati anan pathum thay thum dua chim cho mi bia thì chết sắp là ta đi tìm cho để đại sẽ là kun đang đi chim chia cho ni nung bia thì anh xuôi cái nào sẽ có. This is the sin, the body of sin, because of this curse came into all mankind. Chúng ta thì chết sắp là bia thì mi bia thì tụi họ không cùng nạp lên vào ta sẽ đặt xa câu kết xuôi nạp vào sẽ. Galatians 3:14, please read. Ka sa na kanilo anak takpin. Dia temi atemi tu peceni Abraham sina atami kecuanaka kri disutong enjajali sina pesese ika asi kita atami dongni dukna kong in pecen kami kara su kan hubena kasa asi. Amen. Everyone who calls on the name of the Lord will be saved. Chúng ta đừng khích mình áo vội ba thì áo mình cũng cho khắp nào ăn hùng lại cái bài vấn đề. We are going to Galatians 3:16. Thấy ngà ta ăn đâu nó. Peceni dia akami tu Abraham ne atepa pakat ka ansi. Peciam ni mitam ti tuju naksa natepa na ti in atelaw atemi tu natepa tilong asi tu mi pakat atidina asi tu mi pakat tu krik ka asi. Amen. This is the sin, the body of sin. Because of this sin, disease, poverty, and the curse came into all mankind. Chúng ta đừng chết sắc nặng liệt thế, mình dùng chung không chung là chết sắc nặng liệt thế, lúc thấy rằng cái chết nặng liệt thế, không chung là thế ta thế này, khi các bạn chào hàng dù lâu ấy, các sự xôi là bao kẹp xôi nặng này, ta cũng quen vừa mà xe. Then how can a man escape from poverty and the curse from sin? Chúng ta sẽ cho nên chúng này chết sắc nặng liệt thế, mình dùng chung để tìm ra cần vượt khó lại. We are going to Acts 4:12. Acts 4:12. Hình là Acts 4:12. Ama tolong long in khat na khi pu ko asi zai cha tia belai sum di langa hin akan khum khau tu din jam zai hana long tia asi. Amen. Acts 4:12 says salvation is found in no one else, for there is no other name under heaven given to men by which we must be saved. Chúng ta dân lắm rồi dùng phần đi thay đi chung ạ trên bên cho với đây chung anh khắp nạp thì mình khắp dây và đến mua khó chứ đó hào mất cái phép khó chứ đó ấy mà khi lúc nạp phòng lòng ấy mua khó chi kẻ thế There is no other name but Christ. dây mình ông lộc dây mình ông lộc khi lòng chi thế. Therefore we must know this Christ. Chúng ta thôi ta không thấy áo khi không thấy áo. Everyone who calls on the name of the Lord will be saved. Khi thì áo mình bồi phát thì áo mình hào tao khắp nào cũng lại. Amen. There is no other name but Christ. Mình đang ông lâu mà
Yesu Christ bin lo khap na kan na ka ding se. Therefore, we must know this Christ. We have to believe in Christ. Tu cha cho tu khap na kan pe khau tu cho. Dai na kan pe khau tu Christ long tu hin chun le kan zum ni kan dia ma se. We must bring Christ to our hearts. How can you take Christ into your heart? Tu ta tu Yesu Christ cho kan chen lung sunga mi kho sak ta la hawi. Tu ti se tu Christ jo le na kan chen lung sunga khu asaken ahum kho lai. Faith comes from hearing the message. Apakhat na ka le da se pathian dia thek na thong en. Message is heard through the word of Christ. Tu dia thek na thong si da tu bia tu dai bia da se lai pathian dia. We need to listen to the word of Christ. Tu bia thek na long si do tu bia tu ngai na ko thek na thong en. Để ta do khắp na không có se. Faith comes from hearing the message. Message is the heard through the word of Christ. Giúp nạp thì đi chỗ dia thong si dia thì đi chỗ phát triển dia thong này se. We need to listen to the word of Christ, not Jesus. Chúng ta trong chú Christ cho cần sống ở luôn khó là khá gần hầu như đã cần này học se. Phát triển dia Christ dia Giêsu dia ta xin lỗi Giêsu ở luôn liều dia xin lỗi Christ dia chúng ta cần ngày à chốn. We are going to 1 Corinthians 3:23. 1 Corinthians 3:23. Yes. ยังมีจูคริสตานุสิอีคริสจูประเชียนกาเสียงอาเมน We are Christ. Christ is God. Kan ni chú phát triển Christ ta kan si Christ hậu ta phát triển ta cầm mạng trong chỗ phát triển ta kan si nạp thế. We need to listen to the word of Christ. Chúng ta bắt khát tặng apa pi chân này rồi khi này akan做việc này dia ni kan thấy bạc hào. We are going to John 10:27. John 10:27. Kula sarika tan dok lai tak kira tengok. Katu di chon ko kha an ngai an ni kha ka hat nai an ka zul an ni chu zum ra lun na kha ka pe kha e an thi ban lai lo chon au man ni an ni chu an ka chun khau phon lai lo. Amen. What should we listen to? We need to listen to the word of Christ. Chúng ta thấy dia chỉ biết chỗ Christ dia ngay cả gì. We can be saved when we listen to the words of Christ and meet the Christ. Chúng ta đang chú Christ dia chú cái tu này cái anh thấy thì bên trong em chú tu cái gì trong Christ cái thấy ai chú cái thấy ai trong dùng ra lần nào khá cần tình câu lại. What is the gospel? Christ is the gospel. Chú sẽ thông tra cái tình đấy đã học đã thông tra được gì? Christ. The gospel is Christ. Why there is no other gospel? Chúng ta đang Christ chú thông tra gì? Chú Christ tìm lại cho thông tra đăng lên thành một gì đâu. All who believe in Jesus Christ and saved by God. Chúng ta đang chú Christ chú học đã vừa học khác gì? We are going to Romans 3:22. 3:22. 24 ครับมึงเรียนแล้วก็Romans 3:22. 22 Yes. Tulang pasyente iram na lang tu Jesu Kristus na po in asi Jesu Kristus azumi tapo a asidi abawan ikay danting asulaw. Amen. The Bible tells us to believe Jesus as a Christ. Nên chúng ta Bible đã cần xin mình giúp định từ đây đã cần giúp định sẽ Giêsu Christ xin ta giúp định nên Bible đã cần xin sẽ. All the apostles preached and taught that you must believe in Jesus as the Christ. Nên chúng ta cần đi lập thì cần thành định mình trong
lâm tới du phố cầu cầu này thân Giêsu tu Christ asi ti kha nan du khum khum lai dia atang fak tan ni se We are going to Acts 5:42. Acts 5:42 kha panga som li pati kha de lo Acts 5:42. John ni fa te in bek in chung le mi in kip a Messiah asimi Giêsu kong thong kha kha an ton tiak na e an chip lam bang da The Bible tells us to believe Jesus as a Christ. Bible ne kan chip mi tu Giêsu ka Christ asina kong kha yu mu dia akan ton tiak tan mi se Many people go to church. I saw Jesus. Jesus is in me. They are lying. Lai biak ini kali Giêsu e kan tong Giêsu ka mga akarat ti ni ka phoi si Jesus died 2,000 years ago. Để cho nên Giêsu tu cung thông thì anh luôn chiến em đã thích tầm chu Bible said everyone who calls on the name of the Lord will be saved. Bible ni tiba tu Giêsu min ảo mi phong khắp nơi sẽ lại thì lâu Bôi bà thì min ảo mi phong khắp nơi sẽ lại thì If you want to have a salvation, we have to meet the Christ. chúng ta được van chung cai để chúng chào ta để cầu sẽ cho hậu ta được học sẽ The Bible tells us to believe Jesus as a Christ. Bible ni kan trong trong Giêsu kan jadi ka Christ asina kong ka giúp ka akan phía tang mi se Amen How can we believe Jesus as a Christ? chúng đi sẽ từng dây tin đã Giêsu tu Christ asiti akan giúp họ lại How can we receive Christ in us? dây tin đã Christ chúng kan thiên chúng thua kan châu nam họ lại What is believing Jesus as a Christ? Nên chút nia bôi pa ti bị bất hiền kan châu hàng hao Bible is the evidence of believing Jesus as a Christ. Bible ni chúng ta phiên thì akan xin mình dây đã xin thì sẽ cho Giêsu khi nào em Giêsu cho Christ à đi chăng là khá giúp mình akan chọn việc kan mi se If you will study Bible, you will meet the Christ. Chú tin chú Bible kan đi chia tin cho đi Bible na ria chú Bible na ria na không in John Christ na chau lại Amen We are going to Ephesians 3:3-4. Chúng ta chọn Ephesa ang Ephesians 3:3-4. Ephesa ang pathomen pali Pagsiani at humi ako kanak sukan sina ako ali akang haltar hikong ito'y teinan sina kalakyer jang kajer ni kanan din atun kui dikhi kamhat na kanan halkolay. Amen. How can we receive Christ in us? Nên là khi chú cần chào hàng hộ lại You must need to study Bible. chú dân chú cần tình chào hộ là khả năng là dây đã cần điều hảo Bible What is believing Jesus as a Christ? chú ta chúng nên cho là Bible với akan trộm kiếm đi chăm chú dây đã sẽ Giêsu chú Christ sẽ cả dù bút thì nó sẽ tỏ Here is the evidence of believing Jesus as a Christ. chú ta trong Bible với akan trộm kiếm chăm đi Bible với akan trộm kiếm chăm đi Bible với akan chim chăm đi cho Giêsu chú Christ sẽ Christ akan naka Christ sẽ naka dù bút thì sẽ tăng We need to realize that Romans 5:12. We are sinners of old self. Chúng ta chọn Roman ang panga Romans 5:12. Romans 5:12. Xuôi làm chú đi bắt khắc không yên vô lấy chung hạ yên à chung ý chú xuôi làm để cho khi là khá Arabi chú mình điêu để cho anh xuôi đi trả khi làm để cho mình điêu để cho anh chị đi na Amen. We need to realize Romans 5:12. We are sinners of old self. chúng ta chọn căn khi làm căn khi làm Roman ang panga say hi media để căn xuôi mà công sẽ căn xuôi đi công là cái cái phần là làm thế này lo We are going to Romans 6:6. Roman 6:6 Yes, Romans 6:6.
Kanang tu kri he balam chung a tha asitang ti tha kan hai aswal ni kan minung hun chu zai chada tha asiti a chu swal na sar kan si ti na ngaram cha a asi. Amen. We need to realize that Romans 6:6, we are sinners of older self, part of sin, part of death. Chúng ta trong Roman panga thay thì cái cần tụi Roman Prok kan thay là cái đang Roman Prok kan thay thì cam minung hun khá si khri vai làm chung làm tha thì cái gì chúng ta asuan mi cam minung hun khá cái gì của minung hun ở đây thì cái gì thì khá nằm thiết lại lo. How can he believe Jesus as a Christ? Vậy thì ta Jesus chú Christ thì khá tay chúng họ lại. We need to realize that Romans 5:12, Romans 6:6, we are sinners of older self, part of sin, part of death. Chúng ta trong đây chúng ta minung dây con ta cần suôn minung cần suôn nằm thiết là kata dengan Roman panga thay thì là Roman Prok thì dây tức là thiết ha. We need to realize that we are sinners and believe we are sinners. Chúng ta trong cái gì chỗ tất cả câu kết quả asuan ni cái gì thì khá dây tức là thiết là. We are going to Galatians 5:24. Galati panga kulalina kan dolan. Galatians 5:24. Chun kri Jesu ta sini chun ami no sina ka tua adu to ni chun le akun sa du na ho khan atha. Amen. Amen. We need to realize that we are sinners and believe we are sinners. Chúng ta trong cái đi trong này chú xuôi là tôi cần thắp hồ làm ra đi ngang trong cái đi chỗ mi xuôi cần gì thì cả cần thấy bác hào. What is believing Jesus as a Christ? Chúng ta trong này chỗ này dạy đã Giêsu cho Christ thì dùng thì dạy đã gì. Galatians 2:20, baptism Christ. Chúng ta trong Giêsu Christ dùng thì mình cho dạy đã gì thì sẽ amma a thì cứ làm em sẽ cái gì anh ăn bắt đi. Amen. Dạ. Pakul kademan. Chúng ta abang chú cây bạc khác cái kilo cái chung ấy ông mi Christui ở trên đó atu i cái ông mi ông hi cái đồ i cái trái luôn là apeli pathiam papa luôn là không nghe cái lô. Amen. Galatians 2:20, crucifying your older self on the cross with Christ is the evidence that you believe Jesus as a Christ. Chúng ta cho nên chúng ta Galati anam panhi pakul achim tu bijo tu la Roman panga thay hi Roman paruk e tak sasuan na kau keksuan na real te kha bai lama khen chip ti biga achim tu na te. What is believing Jesus as a Christ? Chúng ta jun Giêsu kha Christ ti zum na tan ti tu dai da si. We are going to Colossians 2:12. Colossians 2:12 ka zo che. Colossians 2:12. Zai cha tia ti pil nan intika Christin a nan ni hui chon ti pil nan in na ta chon chi la kan an tho tam tu pathian thon na nan giúp na khong en Christin la chon tho dong nan tho kon. Amen. Colossians 2:12, crucifying your sinful nature on the cross with Christ is the evidence that you believe Jesus as a Christ. Chúng ta trong Giêsu cho Christ giúp cần tìm sự dạy đã xin đến Colossians angan pan ni sai ni dạy cha tiết thế pin nan intika Christ là nan vui chú thế pin in là chôn chi là cái ăn họ tâm này phát hiện thôn là nan giúp tìm ya san cả ha xin tu cái. What is believing Jesus as a Christ? Chúng ta cần xem là Giêsu cho Christ thì giúp sự dạy đã xin. We are going to Romans 6:4. Romans 6:4 paruk kali nakatan daw ilay. Ti chung inhim kan mun si akan
ama he witi kan si kan thi na ka kham kan thi ve tu ban tu thiam thiam ben khri chung pa su pa nam ni atho kar bang kham kan ni dong nung na khara kan nung ve amen Romans 6:4 crucifying your body of sin on the cross with Christ is the evidence that you believe Jesus as a Christ. chúng ta cho nên chúng ta hiện tại hôm nay anh xem mình cho Giêsu cho Christ thì giúp tâm thì mình cho ama chúng mình hơn thì mình ama hơn giúp mình hơn giàu hàng ha nên phần này anh xem giúp mình xem What is believing Jesus as a Christ? chúng ta cho Giêsu cho Christ thì giúp cho thầy đã xử lý cần động lại Remember Galatians 2:20, Romans 6:6, Romans 6:4, crucifying your old self on the cross with Christ is the evidence that you believe Jesus as a Christ. chúng ta cho Giêsu cho Christ thì giúp là cái tất tế thì thầy đã xử lý cho Roman Paruk padi, Roman Paruk, Roman pana sa igi, kalati padi kapul kha, khan ha kha, and say. The evidence of believing Jesus as a Christ is realizing that I have a sin of old self and believe it. Chúng ta đang Giêsu cho Christ thì giúp con thì mình cho khăn để phun tăng hơn xin trả cho cái mà cho cái xuôi cái gì các sự xuôi là câu cái xuôi là thế khăn bị bà cái gì khăn của cái hát thì thân đi thay cái gì về. You need to bring body of sin and crucify on the cross with Christ to have the evidence that you believe Jesus as a Christ. Chúng ta Giêsu cho phát hiện Christ thì giúp người khiên là làm rằng là ta đi tất tế phát hiện này đã xin sẽ chọn căn lý cho căn xuôi là câu kết xuôi là cả vài lần chung á Christ là tha chỉ cả nên xuôi này tất tế phát hiện làm nặng sẽ. What is the evidence that you believe Jesus as a Christ? Chúng ta đừng dây kita Giêsu cho Christ thì tất tế làm nặng của sự. If you have faith that you have been crucified on the cross with Christ in your heart, that faith is the evidence you are believing Jesus as a Christ. Chúng ta Giêsu cho Christ thì giúp là tất tế phát hiện đã xin vài lần chung á nên xuôi này vài lần chung á căn cầu kết xuôi là căn mình lùng dùn xuôi là nhiều tê khác thêm lùng chung mình tha đi khác cả chung á các thi thì giúp cả Giêsu cho Christ thì giúp là tất tế phát hiện. Therefore, if anyone is in Christ, the new creation. Chú luôn á cái bài bên thì tôi mới dây bóc Christ anh giúp ở chỗ sang thằng anh gì. Christ will come to your heart when you crucify your body of sin on the cross. Chú cha cho nên cho nghe nó câu kết xuôi là nó xin xuôi là để gặp vài lần chúng anh nó hoàn thạo bóc em Christ chú nó cho mà anh nghe năng mà cho sang thằng anh gì. Amen. If you have a faith that you have been crucified on the cross with Christ in your heart, that faith is the evidence you are believing Jesus as a Christ. Chúng ta chân Giêsu Christ thì nó giúp Asia chôn nó giúp nạp bắt anh giúp cho sự đồng chú nó giúp nạp họ chân câu kết xuôi nạp tắc sa xuôi nạp khung sa xuôi nạp việc các bài làm chúng ta tha chỉ chú tha chỉ nạp họ chân Christ này ác tất thì giúp gì tha nên chúng này Giêsu Christ thì giúp nạp tất thì sẽ con. We are going to 2 Corinthians 5:17. 2 Corinthians 5:17 cha cần rộng phần lại. 5:17 มีใจมันมีเครียนอันนี้เป็ดหลายตะส่วนมีทาราเซียอันนึงคาอาเราจังนึงคาอาทับจัง Amen. Christ will come to your heart when you crucify your body of sin on the cross.
Juta jun kri tha dei chan dia na thin lo ma de na sina ko asak ti sia jon na so na lier te ka bailam to na hom tha ni bak e kri tha thi na hon khet chi bak than kri tha na khet to nung ve. What does it mean to believe in Jesus as the Christ? Juta jun Jisu tu kri asi ti zum tu dei da sri en sri lai. If you hold the faith that I crucified my old self on the cross, Juta jun Jisu tu kri asi ti zum ti bi cho kan kau ke chua na kaminung kun chua na lier te bailam sunga hon khet bak chua na lier te hon ngai chi bak ke Jisu jo kri asi ti zum na se. Amen. then you are the one having the evidence. Those who have faith are having the evidence that they believe in Jesus Christ. Chúng ta dùng Giêsu khi si ti giúp nạp cho thầy đã si ti sia cho cái số nạp lên thầy cái chi ri cái thiên thalo cái tổ mi viết thầy cái ngày chi mi bắt khi Giêsu tu Christ si giúp nạp se. A person who has a faith that I died on the cross is the evidence that the person has accepted Jesus as the Christ. Minung vía thì mi suy đi cái suy ro ngạ tung tất tu căn hào khắp tu căn hào thì thấy bắc e tu suy nạp về thì tu bài làm tu ngạ thạ chi thì Giêsu tu Christ thì căn châu hàng se. We realize that Jesus is the Christ. Itu Yesus tu Christ di kan chau hang na tat ke cho se. You must believe in Jesus Christ. Chúng ta nên nên phân là kan dung học đó Yesus tu Christ di kha kan chau hang kan dung học se. You cannot do Jesus. You must believe in Jesus Christ. Chúng ta Yesus lo tu thang ngam na om lo Yesus tu kam na menung bentuk ke chúng ta chọn kan min chọn Yesus kha Christ di kha kan chau hang Christ kha kan pom ha. Christ is God. Christ is the image of God. Kan ni do Christ mi kan si Christ do phát hiện ta sẽ Christ do phát hiện mua alak ta ku se. We are going to 2 Corinthians 1:20. 2 Corinthians 1:20. 2 Corinthians 1:20. Tarilo. Jika amaju patientakan nabiyak akan asi surah acun kandungi Yesus Kristus in patian angkat na akan amin kandung ka asi amin. Christ is the healing of God. Christ is our life. Christ kan timi jo Christ jo kan dam nak se Christ jo kan dam nak se. We are going to Colossians 3:4. Colossians 3:4 ka dau yo. Nanun napakaju prika asigi amaju alam kita nani zong amasakajin nanggang belai asumpana punanitong lai. Amen. Christ is the power of God. Christ is the wisdom of God. Christ hola si sa Christ jo pathian mun sam keng mi se pathian sumpa na alak ta tu ba se. Amen. We are going to 1 Corinthians 1:24. 1 Corinthians 1:24. Senang selo pachani apo mata atun juga ni en sidong a janjal ni en sidong a sudia tu kuika si kuitu pachan mole pachan pinaka si. Amen. Christ is the God we should praise. Christ we must worship. Chúng ta Christ hola se Christ jo pathian mole pathian tin na ka si cha Christ jo kan sum ba e kan dia ba se. The gospel is Christ. There is no other gospel. Chúng ta thân Christ lo long thong ka se thong ta dang ni ka dai na on lo.
We are going to 2 Corinthians 4:4. 2 Corinthians 4:4. 4:4 2 Corinthians 4:4 ค่ะเดี๋ยว Dai chada anjuk lau ti a chon ki balai ko jin lau ni ken anung tim chu ni la ka acha kan ha cha a asie anjung I ache wi che na chu hu lau ina untar na chu che na chu krit sim pa na kong thong tha in arami asi krit chu pa chen dum tok tak asie. Amen. Christ is the image of God. Christ is the healing of God. คริสกันที่มีโจปะเทียนมือซ้ำกันมีสิคริสกันที่มีโจปะเทียนดำนักอันไหนกุบาเช่ Amen. If we want to go to heaven, we have to meet the Christ. ดูจากถึงบ้านจุ่มกายในลูกอาจนหาตะกันบวกเช่ Christ is the God we should praise. Christ we must worship. เดี๋ยวจะคริสจุกันหมอกสิเดี๋ยวจะเดี๋ยวจนคริสโจหาตะกันเช่ปะเทียนตาเช่ปะเทียนบัวละกันกุบาเช่ Christ makes us glorify. Christ is the power that saves us from sin. ดูจากถึงคริสกันที่มีโจปะเทียนมือซ้ำกันมีสิปะเทียนทอนหนักกันมีบาเช่ปะเทียนบัวละลังจังกุบาเช่ Amen. Everyone who calls on the name of the Lord will be saved. วิจัยมัดบวยปาตีเอาวินาป้องจุขับหนากันหูไล่ Amen. Therefore, we can be saved only when we accept Jesus as the Christ. ดูจากจนยิสุกับคริสต์ที่กันเจ้าทางลงอ่ะในจุดนี้กันแทบจะมีจุงจานหนากันหูไล่ขับหนากันเจ้าไล่ Amen. Remember, the Bible does not tell us to believe in Jesus. ใจติดมันอาพิลาโอกันให้ทันทีอะไรไบเบิลนี้ยิสุยูมุแก่ประคับทันอาเกียรติล้อ The Bible tells us to accept Jesus as the Christ. ไบเบิลตัวนั้นกันจบยิสุกับคริสต์ที่กันเจ้าทางเจ้าดาวที่สเปน Amen. The Bible tells us that we are saved by believing in Jesus Christ. ดูจากไบเบิลนั้นกันชิมิโจยิสุยุบหนักของเราเองยิสุคริสต์กันยุบหนักของเองขับหนักกันติ่งเจ้าที่มีค่าไบเบิลนี้อากันชิมิอากันโจทย์เปียกกันมีสิทธิค่ากันดีหลักเองในการคิดหลายรอบ All the Bible tells us to believe in Jesus as the Christ. ไบเบิลนี้อากันโจทย์เปียกเป็นตัวยิสุกับคริสต์สิทธิค่ายุบดิ่งอะไบเบิลนี้อากันโจทย์เปียกจะเมไบเบิลนี้อากันชิมแปลงเลยเช่ From now on, we will study the Bible. You must accept Jesus is the Christ. ดูจากจุดนี้นะไบเบิลกันจงเป็นตัวเองยิสุจุคริสต์สิทธิค่านั่นวิกลักเองนั่นเจ้าทางเองนำผมมาเข้า Who believed in his name, he gave the right to become children of God. อามายิสุคริสต์อายุมินาปอุจุปะเทียนซาสินักนัวกะเปนา Amen. Everyone who believes that Jesus is the Christ is born of God. เห็นจุดปะเทียนยิสุจุคริสต์สิทธิอายุมินาปอุจุปะเทียนซาสินักนัวลันไง Amen. God is the Spirit and his worshippers must worship in the Spirit Christ. เห็นจุดปะเทียนชาราวสิอาเบียตุนาอายุมินาปอุจุคริสต์ชาราวลันเดียงออกมาสิ Amen. Bible said, "My sheep listen to my voice. I know them. Them they follow me." ไบเบิลนี่ที่มีจูกระตูนี้ก็โออันเทอีไก่มาตรงนี้อันโอกระเทอีกระโกค่ะอันจุดละที Amen. What is the purpose of Bible? ไบเบิลนี้อาจติดมีจุดใดได้สิ That Jesus is the Christ, the Son of God, and that by believing you may have a life in his name. อ
Amen. Bible ni atin chan ni tu Yesu tu Kri asini tu Kri ada zuk nak thongin zum za nak muna se ti se ko. Amen. Amen. Bless you in the name of the Lord Jesus Christ. Yesu Kri min in men ni le chho na kam pek na. Amen. You are blessed in the name of Lord Jesus Christ. Oi pa Yesu Kri ni chho na in pe chiu ko na se. Amen. Christ so good. Christ so good. Christ so good. Christ so good. He died for me. Let's pray. I have been crucified on the cross with Christ. Nên chun na ka suan na kriya te he vai lam tunga ka khan chi. So I have died the old self, body of sin, body of death. Nên chun na ka tak sa suan na tau ket suan na ka menung chun suan na kriya te hi kri vai lam tunga ka khan chi. I have already died to the sin through the death of Christ. Nên chun na Jesu Christ athi na khong la thot han na to ka suan na kriya te dung ai khia ma se. Dear Heavenly Father, let me take my own clothes. Boy pa kam pa thian nang ma sum pa na an pe tu hong ka bang ko. Give me faith that my sin will go away by taking my own clothes. Tu cha jong boy pa tu ka suan na kriya te na ka piak na thong nang ma su sum pa na kam pe tum da na ka ta dinga. Your death on the cross is also my death. Tu cha jong vai lam thunga na thi na ka kai ma dong vai lam thung ka thi na ka se. Therefore, I keep bearing my cross. Tu cha jong ne chun ne ka vai lam ta na tung tu tu ronga chun ni sa ten te ka put na ka se. Therefore, I die every day with you. Tu ronga chun ni fa ten te vai lam tunga hin nang ma sina te dong ka thi pen ve. We always carry around in our body the death of Christ. Tu cha jong ne chun ne kan suan na kriya te ni fa ten te Yesu Christ mi din kan tai. So that the life of Christ may also be received in our body. Tu tin chung tu nang ma thong kan tai na thong kan tu Christ long tu kan thin lo anu ni tu Christ ni chen zung zan lam kan koi na ka cha dinga tha kan cham. Almighty God, we believe if we died with Christ, Oi pa kam pa thiam ne chun ne Christ vai lam tu ma kan suan na kan tha chi na thong tha na kan chau ram tang cha dong ani lo. we will also live with Him. Tu tin chung kan chau ram na thong em nang ma hen zung za dong kan lai cha ani lo. Let this belief be sown into my heart. Tu cha jong boy pa azung za em ka thin lung thung an khua hong sa la hong zung za ko. We know that every knee should bow and the name of Christ.
minung vial te hi boy pa na haya an kun ni lai nang ma chu boy pa na si tia anin thang that lai ti ka kan thai No one wins over us with the Lord Jesus Christ. Let your words happen to me. tu cha tu boy pa kan ka thian bai goi na kan chom ka boy pa ti aw na ka khap na an si lai ti ban tuk in boy pa hi au kho na dum dal he boy pa khi ka chim la lam koi ko I was crucified with Christ. Now in me I die, and Christ lives. tu cha tu nen na vai lam tu ma ka thi na ka thi ban tuk in atua anung mi tu kai ma ski lo nang ma na si cha na thang ka se He destroys all sins and makes me whole. He said he would make it a new name. nin chun ne chun nang ma ne na ka chau lam ma kho ke nin chun min thara na ka chau ta ka lu alo Please help me to achieve it completely. chúng ta cho nên chúng ta cân đu người dùng ra luôn nạp đồng hiện tam kinh trên căn hữu khó nạp khả tình bồi bà các cùng phi thần câu Christ lives in me since I have been crucified on the cross with Christ. chúng ta chung vài lần chúng nó cân xuân nạp câu kết xuân nạp liệt tế các hạ nạp thong nên là vài lần mà các ta chỉ nạp thong bồi bà cân xin nạp của ông sa chúng ta có I believe that Christ made me be a new creation and live a new life. chú Giêsu Christ cái xin lỗi cái ông nạp thong nên chun sao thằng vì cái gì mít thara nạp cái sao ta làm ăn lên thằng ta thế Let Christ work in me. Let all my sin die at once as Jesus died once for all. khi chú Giêsu chú căn vị lạc trả thì bên tôi chú khi chú căn vị lạc trả khẩn tu không sử dụng ra câu And help me to have a victory over every sin. chú trả cho nên chúng là bồi ba năng mặc thong nên xuân lạc liên thì tay khâu chú đồng không cái gì ta dùng ra câu Help me to have a victory over every sin with strength. nên chúng là bồi ba tất sự xuân lạc câu kết xuân lạc liên thì hình năng mặc thong nên tay khó lạc thì không có bề dùng ra câu If we die on the cross, sin cannot be our master. Let this world works in me. chú trả cho nên chúng mía năng mặc lâm quên lạc thong nên năng mặc chú tình hình cao thang như cái gì khó lạc hạt tình hình bố Lord, now we pray to God that you will not do anything wrong. chúng ta trong bồi qua nên chúng ta phải nạp giấy mất lấy lúc mà thành nạp thì nạp lâu chẳng ạ đi nga nằm mạ tu cái thiên lùng cũng không dùng giờ co Dear Heavenly Father, help us not to do any evil things. bồi qua nên chúng ta xuôi với nạp thuốc lâu nạp trà tính in nằm mạ đi không cần gồm dùng giờ co I am now the Son of God. God is now my Father. tu bồi qua na pha na khanu cái gì na papa cái gì nằm mạ chu kapa na si căng I pray in the name of Lord Jesus Christ. Giêsu Christ mình in trà cần chăm cầm việc mi cầm pa pa thiyon Amen. God is so good. He's so good. God is so good. God is so good. God is so Glory God.